Xin kính chào quý vị, xin mời quý vị đến với chuyên đề nhận định thị trường tôm hàng tháng của Vasep số tháng 4 năm 2022. Kính thưa quý vị, xuất khẩu tôm của nước ta trải qua quý đầu tiên của năm đầy khí thế với doanh thu xuất khẩu đạt gần 955 triệu đô la, tăng 44% so với cùng kỳ năm ngoái. Vẫn còn đó những lo ngại về biến thể mới của Covid-19 và những tác động của nó. Nhìn chung, các hạn chế đã được nới lỏng, các hãng hàng không hoạt động bình thường trở lại, du lịch phục hồi, mảng dịch vụ thực phẩm phục hồi thuận lợi. Đây được coi là một trong những yếu tố trợ lực cho tăng trưởng xuất khẩu tôm của cả nước trong quý đầu năm nay. Báo cáo từ các địa phương có diện tích nuôi tôm lớn như Sóc Trăng, Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang đều lạc quan về cả tiến độ thả nuôi và mức độ thành công. 3 tháng đầu năm nay, Sóc Trăng là tỉnh có giá trị xuất khẩu tôm lớn nhất cả nước, đạt khoảng trên 231 triệu đô la, chiếm 25% tổng giá trị xuất khẩu tôm của cả nước trong giai đoạn này. Các tỉnh xuất khẩu tôm lớn tiếp theo lần lượt là Cà Mau, Bạc Liêu, Hậu Giang. Mỹ đứng đầu về nhập khẩu tôm của Việt Nam. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang thị trường này tăng 45% trong 3 tháng đầu năm, đạt gần 195 triệu đô la. Doanh thu tôm trong ngành dịch vụ thực phẩm tại Mỹ tăng vọt trong năm 2021, mặc dù chưa phục hồi về mức trước đại dịch. Nhu cầu tiêu thụ tôm cỡ lớn 26 đến 30 con 1 kg và dễ chế biến có xu hướng tăng rõ rệt. Gần 137.000 tấn tôm được tiêu thụ qua các kênh dịch vụ thực phẩm trong năm 2021, tăng 25.000 tấn so với năm 2020. Nhập khẩu tôm của Mỹ năm nay dự báo sẽ tiếp đà tăng của năm ngoái. Với thế mạnh về tôm chế biến, xuất khẩu tôm Việt sang Mỹ năm 2022 sẽ vẫn tiếp tục khả quan. Tuy vậy, trên thị trường Mỹ, tôm Việt Nam phải cạnh tranh nhiều hơn về giá với tôm Ecuador. Ecuador chuyển hướng xuất khẩu mạnh sang Mỹ do giảm xuất khẩu sang Trung Quốc. Mới đây, Trung Quốc đã đình chỉ nhập khẩu với một số công ty tôm của Ecuador do sản phẩm có liên quan đến Covid. Nhập khẩu tôm vào Mỹ từ Ecuador tăng mạnh nhất trong tháng 2 năm nay. Ecuador giành lại được vị trí thứ 2 về cung cấp tôm cho Mỹ sau khi đứng ở vị trí thứ 3 trong tháng trước đó. Nhập khẩu tôm vào Mỹ từ Ecuador trong tháng 2 năm nay tăng 44% về khối lượng và 73% về giá trị so với tháng 2 năm ngoái. Sau năm 2021 trầm lắng, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc trong quý đầu năm nay đã tăng 70%, đạt trên 106 triệu đô la. Nhu cầu nhập khẩu tôm từ thị trường này sẽ ổn định hơn trong khi mà Trung Quốc trong năm nay sẽ chủ trương tăng lượng thủy sản nhập khẩu lên mức 66 triệu tấn để giảm bớt nhu cầu về thịt lợn. Tuy nhiên, quốc gia này hiện vẫn đang theo đuổi chính sách Zero Covid nên sẽ ít nhiều tác động tới xuất khẩu tôm Việt Nam sang đây trong thời gian tới. Dự báo xuất khẩu tôm trong quý 2 năm nay sẽ tiếp tục đà tăng trưởng cao. Nếu diễn biến thuận lợi, kim ngạch xuất khẩu tôm trong cả năm 2022 có thể đạt mức tăng trưởng 10%. Xuất khẩu tôm Việt Nam trong năm nay sẽ giữ vững đà tăng trưởng nhờ nhu cầu từ các thị trường vẫn tốt và ưu đãi từ các hiệp định thương mại tự do. Tuy nhiên, diễn biến từ một số thị trường như Trung Quốc với việc duy trì chính sách Zero Covid, cước vận tải biển chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, bất ổn từ xung đột Nga-Ukraine vẫn là những thách thức mà doanh nghiệp phải đối mặt trong quý 2. Bên cạnh đó, các nguyên liệu đầu vào cho nuôi tôm như tôm giống, thức ăn nuôi tôm, một số hóa chất sử dụng trong nuôi tôm cũng tăng giá từ 7 đến 10%. Điều này sẽ ảnh hưởng nhiều tới lợi nhuận của doanh nghiệp. Cùng với sự khởi sắc của ngành tôm, giá cổ phiếu của một số doanh nghiệp tôm cũng có tín hiệu lạc quan như các mã MPC của Minh Phú, FMC của Fimex, CMX của Camimex. Kỳ vọng kết quả của ngành tôm cũng như cổ phiếu tôm sẽ tiếp tục khả quan trong thời gian tới. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã lắng nghe.